làm việc đầy căng thẳng. Cuộc sống là quãng thời gian đầy bộn bề và lo toan. Đôi khi bạn muốn quay lưng lại với tất cả nhưng không thể. Bạn muốn giữ thời gian lại cho riêng mình nhưng lại không thể chạm tới nó. Tất cả những gì thuộc về bạn là stress, áp lực và stress. Bạn cảm thấy chán nản và chỉ muốn bỏ cuộc. Nhưng bạn ạ, cuộc sống thực sự không tồi tệ đến thế đâu. Nếu bạn chịu đứng lại chút thôi để quan sát, bạn sẽ cảm nhận được vẻ đẹp đặc biệt của nó. Hãy nhắm mắt lại và tôi sẽ chỉ cho các bạn vào khu rừng thần tiên, nơi chôn giấu những bí mật của cuộc sống. Giờ bạn đang đi trên một con đường lát đầy sỏi đủ màu sắc lấp lánh trong ánh nắng vàng. Từng bước chân của bạn là những viên sỏi va vào nhau kêu những tiếng thật vui tai. Hai hàng kê bên đường bắt đầu dày đặc hơn. Bạn cứ tiếp tục đi mãi và rồi bạn đột nhiên đến một ngã ba đường. Đôi lần đầu tiên khi đặt chân tới đây, bạn phải đưa ra một quyết định. Nhưng đừng vội nản lòng, hãy để tôi chỉ cho bạn một bí quyết nhé. Bí quyết đó chính là hãy luôn tin vào chính mình. Cho dù bạn chọn con đường nào thì hãy luôn tin rằng bạn sẽ đến được nơi mà bạn muốn đến. Và hãy tiếp tục đi. Bạn đi mãi cho đến khi bạn nhìn thấy một cây phong màu đỏ rực của nó đã làm sáng hẳn một khu vườn. Những mảng đỏ đùa nhau theo làn gió lướt nhẹ qua tóc bạn. Bạn tự ngửi vào gốc phong và hít một hơi thật sâu. Bạn có thể ngửi thấy hương thơm violet thoang thoảng đâu đây. Tiếng chim cũng bắt đầu rộn ràng. Lắng nghe kỹ hơn nữa, bạn sẽ cảm nhận được câu chuyện mà cơn gió kia đang cố gắng kể cho bạn. Trong một khu rừng nọ, có một bông hoa violet xinh xắn, luôn tỏa ngát hương thơm, đang sống hạnh phúc với những người bạn láng giềng. Một ngày nọ, ngắm nhìn chị hoa hồng kiêu sa với sắc đẹp rực rỡ làm sáng cả khu vườn, nàng violet chợt thấy mình thật nhỏ bé. Nàng than thở, so với chị hoa hồng may mắn kia, mình chẳng là gì cả. Giá như mình được làm một bông hoa hồng một lần trong đời nhỉ. Một lần thôi để không phải nằm sát dưới mặt đất thế này, mình đã mãn nguyện lắm rồi. Có một bà tiên tình cờ biết được sự tình, bèn hỏi bông hoa bé nhỏ. Chuyện gì xảy ra với con vậy? Là Violet cất giọng tha thiết. Không biết bà luôn nhân từ và đầy lòng yêu thương, một cầu xin bà hãy biến con thành hoa hồng. Bà tiên chăm chú nhìn bông hoa. Con có biết mình đang đòi hỏi điều gì không? Một ngày nào đó con sẽ hối hận đấy. Nhưng Violet vẫn ngục ngục này nỉ. Động lòng trước khát khao của nàng, cuối cùng bà tiên đồng ý. Bà chạm ngón tay thần kỳ của mình vào thân Violet, và ngay lập tức Violet biến thành một bông hoa hồng xinh tươi, kiêu hãnh vươn cao với những bông hoa đỏ rực trên cành. Một hôm, giông bão đi qua khu vườn, giật gãy các cánh cây, làm bật cả gốc những cây cao to. Cả khu vườn bị vùi dập tơi tả trong gió bão, từ những loài hoa nhỏ bé nằm sát mặt đất như Violet. Bão tan, bầu trời lại trong xanh. Các nàng Violet vẫy mình hoa tím, vui đùa bên nhau. Còn đang nhìn hoa hồng là Violet ngày nào thương xót. Bạn nhìn kia, cô ấy đã phải trả giá cho những mong muốn nhất thời của mình đây. Nàng hoa hồng đầm quật dưới đất, đừng gãy nát. Lá tả tơi, cố gắng dùng chút hơi thở cuối cùng thều thào. Tôi chưa bao giờ biết sợ giông bão khi còn là một cành violet bé nhỏ. Đã có lúc tôi cảm thấy thoải mái và hài lòng với mình, nhưng cứ mãi như vậy tôi thấy mình thật nhỏ bé, nhàm chán và chật nhẽo. Tôi không muốn sống những cuộc đời những năm chỉ biết bám mình vào đất với vẻ sợ sệt, yếu đuối, và khi mùa đông đến sẽ bị vùi lấp dưới lớp tuyết trắng xóa.
Hôm nay tuy sắp phải giã từ các bạn, nhưng tôi thấy rất sung sướng và mãn nguyện vì đã biết thế nào là thế giới muôn màu trên cao. Tôi đã sống như một bông hoa hồng đích thực, đã gần đầu nhìn thấy ánh nắng mặt trời, nghe được những lời thì thầm của chị gió và vui đùa với các chị sương mai. Tôi có thể chạm vào nếp áo của thần ánh sáng bằng những cánh hồng thơm ngát. Tôi sẽ chết, nhưng tôi đã được đi đến tận cùng của khát vọng sống. Tôi đã thực hiện được ước mơ của mình. Đó là điều ý nghĩa nhất trong đời tôi. Nói xong, nàng từ từ khép những bông hoa hồng héo úa lại và chút hơi thở cuối cùng với nụ cười mãn nguyện trên môi.